Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh thủ thuật. Hôm nay kênh thủ thuật sẽ giới thiệu với các bạn một cái thủ thuật để chúng ta có thể chèn hình ảnh vào trong cái comment của Excel. Ví dụ như thế này. Trong Excel, khi chúng ta rà chuột vào một cái ô nào đó, chúng ta có thể nhập một cái comment, một cái ghi chú vào. Thì làm thế nào để mà chèn cái hình ảnh vào cái comment này như trên màn hình các bạn đã thấy. Thì hôm nay kênh thủ thuật sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta chèn hình ảnh vào. Rồi bây giờ mình sẽ nhập một cái ô mới. Ví dụ như là Trần Văn A, Trần Văn B. Rồi bây giờ chúng ta đầu tiên là chúng ta insert comment vào cái ô mà mình muốn chèn hình vào. Chúng ta nhấp chuột phải, insert comment. Rồi sau đó chúng ta nhấp vào cái rìa của cái comment, nó hiện cái hình cái mũi tên hai chiều để cho phép mình là phóng to và thu nhỏ cái comment đấy. Chúng ta nhấp vào cái rìa để nó hiện lên cái mũi tên hai chiều. Chúng ta nhấp chuột phải, format comment. Đấy. Trên cái hộp thoại hiện ra chúng ta chọn colors and lines. Rồi trong cái color này chúng ta xỏ xuống, chúng ta chọn là fill effects và các bạn chọn cái thẻ picture. Sau đó chúng ta nhấp select picture. Rồi mình sẽ chọn from a file để mình chọn một cái hình ảnh ở trên cái máy tính của mình. Rồi sau đó là mình route đến cái thư mục mà chứa cái hình ảnh để mà mình chèn vào. Chúng ta chọn cái hình và chúng ta nhấn insert. Rồi ok. Đấy, như vậy là cái hình ảnh đã được thêm vào trong cái comment. Chúng ta có thể edit comment để chúng ta xóa cái chữ đi, xóa cái nội dung đi, chúng ta chỉ chừa lại cái hình ảnh này. Đó. Chúng ta có thể edit comment để chúng ta chỉnh cho cái hình ảnh nó bự hay nhỏ là tùy theo mình mong muốn. Đấy, tương tự như vậy. Ô thứ hai, nhấp chuột phải, insert comment. Rồi chúng ta xóa nội dung đi. Chúng ta nhấp chuột phải vào cái rìa của cái comment. Chúng ta chọn format comment. Tiếp tục chọn color and lines. Trong ô color xỏ xuống, chúng ta chọn fill effects. Chọn thẻ picture. Select a picture. From a file. Cái chỗ này select a picture này. Đấy, các anh chị có thể chọn hình ảnh từ những cái nguồn khác, ví dụ như từ bin image search, chúng ta search từ internet, hoặc là trên cái máy tính của mình thì chúng ta chọn là from a file và chúng ta trỏ đến cái thư mục chứa cái hình ảnh để chúng ta nhấn insert. Ok. Đó, chúng ta có thể kéo to cái hình ảnh ra, edit comment, kéo to ra. Đấy. Thì bằng cách này các bạn có thể dễ dàng chèn cái hình ảnh vào cái comment để minh họa cho cái nội dung của cái ô đó. Thường là ví dụ như tên, danh sách tên thì chúng ta có thể chèn cái hình ảnh của cái tên nhân viên đó vào, hoặc là nó là chúng ta đang làm việc thì chúng ta có issue, chúng ta muốn có cái hình ảnh để minh họa cho cái issue đó để cái người đọc họ dễ dàng họ nhận biết, thì chúng ta có thể dùng cách này để chúng ta chèn hình ảnh vào trong cái comment. Cảm ơn các bạn đã xem kênh thủ thuật. Chúc các bạn thành công.